Mình sẽ tiếp tục theo dõi thị trường này ha. Còn đối với cặp Australia mình không có chơi, mình chỉ theo dõi backtest thôi các bạn. Thì bạn thấy Australia giá cũng đã về gần đến cái vùng IMA 9. Và đối với các bạn, rồi bây giờ thì mình lại nói tiếp tục về phương pháp hai đường IMA. Như vậy là các bạn đã thấy là trong tuần rồi thì cặp euro đã giảm mạnh ha, một tuần luôn, trong vòng một tuần lỡ các bạn, hơn một tuần các bạn, bởi vì đây đóng đã hơn 5 cái nến rồi, là trong vòng 2 tuần giá đã giảm mạnh. Tuy nhiên các bạn thấy là giá đã phá khỏi đường IMA 21 của khung ngày rồi. Tuy nhiên là các bạn thấy các bạn là ở đường 21 của khung tuần giá đã rút râu rồi ngày hôm qua ha. Nhưng ngày hôm qua giá đã có một cái sự tăng trưởng lại sau một tuần hơn giảm mạnh và có một cái nến xanh. Đây là một trong những tín hiệu tích cực để cho thấy là có khả năng cao là nó sẽ tạo một cái vùng hỗ trợ ở đây và sẽ đi lên, bởi vì chúng ta đã về cái vùng cản của khung tuần là IMA 21. Thì nếu trong cái tuần này mà trong ngày hôm nay mà đóng nến trên đường này nữa thì khẳng định là có khả năng rất là cao là giá sẽ được đỡ và sẽ tiếp tục đi lên ha. Nhìn khung H4 chúng ta thấy là giá đã tạo được một cái đáy rồi nè, thì mình đang trông chờ là có thể sẽ tạo thêm một cái đáy nữa thì mình có thể sẽ tìm điểm vào lệnh ha. Và các bạn thấy là sau những lần giảm như thế này, và đây là một trong những cái nến rất là to và đã thể hiện được là cái lực mua ở đây rồi. Tuy nhiên đó là chỉ là thể hiện một lực mua thôi các bạn, cũng có thể là một cái lực chốt lời của những người trước sale trước đó. Vì vậy thì mình nên đợi thêm một cái đáy nữa để có một cái điểm vào tốt hơn. Tuy nhiên thì có khả năng rất là cao là nó vẫn đi lên luôn các bạn, bởi vì không có ai biết trước được thị trường các bạn. Chúng ta không thể biết được là khi nào nó sẽ đi luôn ha. Có thể là như này nó sẽ đi lên, hoặc là nó sẽ không như vậy và nó sẽ đi lên như thế này, đi lên một mạch luôn ha, không có về nữa. Đấy. Thì các bạn thấy lịch sử là nó có những cái trường hợp là nó sẽ đi tương tự như vậy ha. Khi mà giá về đây nè, đi hai đáy nè, lên lại tiếp tục là về đây là đi hai đáy lên. Có những trường hợp nó đi rất là lâu hơn nữa ha. Ở đây đáy hai đáy lên luôn ha, đây lên xíu lại lên. Đấy thì có là nhiều trường hợp xảy ra các bạn, như chỗ này là nó lại là đi một cái thôi, đi luôn ha, đi luôn. Đấy thì chúng ta luôn có những kịch bản khi mà giá up tăng lên. Vì vậy thì nếu chúng ta nhìn rộng hơn, chúng ta nhìn ở khung tuần hoặc khung ngày đi, ngày chúng ta thấy là đây cũng là có thể là một cái vùng kháng cự hỗ trợ tốt. Đó chính là nó nằm ở cái vùng này rồi, hay là trong những cái vùng đỉnh đáy cũ trước đó giá đã được phản ứng khi mà về những cái vùng giá như thế này. Có thể đây là những cái vùng giá mà nó làm tròn, hoặc là nó có một cái ý nghĩa đối với cái định chế tài chính lớn, các ngân hàng, các tổ chức tài chính, quỹ, họ về đây họ có một cái xu hướng họ sẽ muốn mua lên. Như vậy thì giá đã có một cái sự đỡ ở chỗ này rồi. Mình sẽ tiếp tục theo dõi thị trường này ha. Còn đối với cặp Australia mình không có chơi, mình chỉ theo dõi backtest thôi các bạn. Thì bạn thấy Australia giá cũng đã về gần đến cái vùng IMA 9. Và đối với khung ngày thì nó đã được đỡ giá ở khung ngày ở đường 21 rồi. Và đây là một cái nến tăng khá là mạnh rồi. Đây, chỗ này. Đây, các bạn thấy là nó đã lên như thế này rồi. Và đối với H4 thì cũng tạo được hai đáy rồi, nhưng mà cái đáy này không được đẹp lắm. Đáy này nó thấp hơn đáy này rồi. Có thể RSI đã phân kỳ ở H4. Tuy nhiên thì RSI phân kỳ cũng chưa có thể khẳng định được nhiều. Nên mình nghĩ là tốt nhất là nên đợi một lần test đáy nữa và đi lên, thì nó sẽ tạo ra một cái mô hình gọi là mô hình mà ba đáy, vai đầu vai. Nó là mô hình ngược của cái vai đầu vai đó các bạn, nó cũng là một ba đáy. Như bạn thấy đây nó tạo được hai đáy nè, đi lên nè. Chỗ này mình cho các bạn xem, chỗ này nè, nó nằm ở chỗ này
là khi giá về đường 21 thì giá nó tạo được hai cái đáy ha. Đáy sau cao đáy trước nè. Rồi thì các bạn thấy là cái phương pháp hai đường IMA nó khá là thú vị và cũng khá là hiệu quả. Chúng ta không cần nhìn quá nhiều đâu, nhưng mà hãy dùng nó ở khung lớn các bạn. Mình luôn khuyên các bạn mình dùng ở khung ngày và khung tuần, thì những cái cản ở đó sẽ tốt hơn. Như các bạn thấy như chỗ này, mặc dù là chúng ta đợi hơi lâu, đợi một cái điểm vào nó khá là lâu, tuy nhiên nhưng mà cái điểm vào chúng ta sẽ win rate sẽ chắc hơn nhiều so với những cái điểm vào ở những cái vùng khác. Như cái cặp bảng Anh thì các bạn thấy nó lại nằm trong cái vùng sideways trong vùng này rồi, chưa thoát ra được. Thì EU thì nhìn khá hơi xấu các bạn ha. Tính ra nếu mà nhìn EU thì nó không có đẹp bằng Australia đâu. Tuy nhiên thì mình thì chỉ theo dõi, mình chỉ trade, mình theo dõi nhiều cặp nhưng mà mình chỉ trade hai cặp thôi, đó là mình trade hai cặp là EU và bảng Anh, để tránh vào quá nhiều lệnh cho một cái chu kỳ. Các bạn thấy là khi mà giá xuống đây các bạn thấy không, nó đều có đồng pha, nghĩa là về những cái vùng này thì nó tăng đúng không, nhưng ngày hôm qua nó cũng tăng nè. Các cặp thì ngày hôm qua đều tăng hết các bạn. Như vậy thì cái điểm vào đôi khi chúng ta sẽ có 2-3 điểm vào cho một cái nhiều cặp, có nghĩa là chúng ta sẽ có điểm vào ở cặp EU, GU hoặc là Australia, thì chúng ta sẽ hơi phân dân nên vào cặp nào. Vì vậy thì mình nên chốt luôn cái nguyên tắc của mình là các bạn sẽ vào cặp nào là cặp chính nhất, còn những cặp kia chỉ là để tham khảo backtest phương pháp thôi, không nên vào quá nhiều lệnh trong một ngày và nhiều cặp, thì như vậy chúng ta sẽ khó quản lý lệnh nó ha. Cái chỗ này nó giảm hơi mạnh rồi nè, không biết nó có thể giảm giống như chỗ này hay không ha, không biết được. Nhưng mà giá vẫn chưa về cái nơi bắt đầu xu hướng mới, xu hướng tăng, xu hướng giảm này nè, giá vẫn chưa về cái chỗ này, ở chỗ này giá vẫn chưa về nơi bắt đầu xu hướng giảm trước đó, thì mình vẫn có một cái hy vọng là nó sẽ tăng tiếp. Thì đây là cái xác suất thôi. Thì mình thấy, nếu mà mình thấy nó có setup đúng với cái setup của mình đó, thì mình vào. Thì mình thấy, các bạn thấy đây là giá đã về vùng cản của đường 9 và đường 21 của khung tuần và đã rút rau rồi nè. Thì mình sẽ đợi lệnh khi mà nó có thêm một cái đáy nữa và nó có hình thành một xu hướng tăng mới rõ ràng ở khung H4 thì mình sẽ vào lệnh ha. Rồi thì mình sẽ tiếp tục chờ đợi thôi. Như các bạn thấy là mình đã chờ đợi cả 1-2 tuần nay rồi, cũng không có vào lệnh gì hết. Thật sự ra mình có vào lệnh các bạn, nhưng mà mình vào lệnh hay cái kiểu phương pháp khác các bạn. Phương pháp đó thì mình chưa có chia sẻ với các bạn được. Nhưng mà mình vào lệnh thì nó vào volume nhỏ thôi, mình không vào volume to, bởi vì phương pháp đó là phương pháp mới, mình chưa có áp dụng nhiều, nên là mình đánh volume nhỏ để gọi là test cái phương pháp thôi. Còn mình đánh lệnh to là ở cái phương pháp này, mình đang đợi ha. Có thể là phương pháp của mình thì một tháng mình chỉ vào được 1-2 lệnh thôi, thì mình ăn 1-2 lệnh đó là đủ rồi, không cần phải ăn quá nhiều, không cần vào lệnh quá nhiều các bạn. Như bạn thấy bây giờ là giá đang tăng như thế này rồi, hình thành 3 cây nến, có thể gọi là 3 chân lính rồi. Tại sao mình gọi là 3 chân lính? Bởi vì là các bạn thấy là cây nến sau to hơn cây nến trước ha, cây nến này to hơn cây nến này nè, cây nến này nhỏ hơn, nó cũng chưa có gọi là hoàn chỉnh mô hình, nhưng mà 3 cây nến này đều là rút râu đẩy lên. Thì đây cũng có thể hiện một cái lực mua mạnh ở cái phiên Âu và phiên Mỹ. Còn cái phiên này là phiên Á, là đang phiên Á nè, giá cái biên độ dao động và cái thanh khoản nó không có nhiều, cái việc nó giảm như thế này nó cũng không có thể hiện được nhiều cái việc giảm đó các bạn, nên cứ bình tĩnh, cứ đợi thôi các bạn, cứ việc đợi thôi. Ok, thì như vậy thôi. Nếu mà giá về những cái vùng cản của khung ngày nè, đấy các bạn thấy là ở những chỗ này, đấy, chỗ này, đấy, những chỗ này, những chỗ này, đây là cái cản của khung tuần. Mình sẽ xem xét vào lệnh ha. Mặc dù các bạn thấy là khung ngày nó đã giảm như thế này rồi, nhưng mà cuối cùng ra tăng nó, bởi vì đây là một trong những cái cản của khung tuần rồi các bạn. Đây khung tuần rồi, vẫn chưa senior với đó, với khung tuần, nên là nó sẽ có tiếp tục sẽ tăng tiếp. Thì các bạn cứ theo dõi một phương pháp thôi, luyện một phương pháp nó nhiều vào để chúng ta tin tưởng nó và ngộ ra những cái điều hay trong một phương pháp đó các bạn.
đôi khi chúng ta học lỏm ở trên mạng họ không nói hết những cái điều mà họ trải nghiệm đâu, và các bạn sẽ không tin tưởng vào phương pháp của mình đang trade. Đấy, thì các bạn cứ trải nghiệm một phương pháp đó, trải nghiệm nó lâu lên, khoảng 6 tháng này các bạn, 6 tháng đến 1 năm đi, để trải nghiệm nó coi đúng hay không. Khi chúng ta vào đủ lệnh và chúng ta trải nghiệm đủ thời gian thì chúng ta sẽ thấy được cái phương pháp đó có những cái điều hay trong đó ha. Rồi, ok, xin chào các bạn. Thì sẽ tiếp tục, mình sẽ ra vào các video tiếp theo để về cái phương pháp IMA này ha. Xin chào các bạn.